Chào các bạn. Trong tập trước của Grisaya no Kajitsu, Yuji cùng Makina, cô bé bỗng dưng muốn cậu trở thành papa của mình. Hai người đã cùng tới thăm mộ của Asako, người sư phụ quá cố của Yuji. Khi trở về tổng hành dinh, một nhiệm vụ mới đã được giao cho cậu. Nhưng đáng buồn là mục tiêu lần này không ai khác lại chính là người luôn cận kề cậu, Irisu Makina. Cảnh đầu tập là hồi ức đau thương của Makina. Cô đã từng bị bắt cóc. Mục đích của bọn bắt cóc không chỉ đơn thuần là tống tiền. Hơn thế, chúng muốn bố của Makina giao nộp chứng cứ của vụ nhà Irisu. Đó là những bằng chứng phơi bày nhiều tội ác mà ông đã thu thập được và đã sắp có thể đưa tới cục tình báo. Thế nhưng, ông đã ra đi trong vụ giải cứu Makina. Chịu ngoan ngoãn thành thật giao ra hết chứng cứ vụ nhà Irisu thì đã không phải thảm dưới tay ta như vậy rồi. Papa, Để ta nói cho ngươi một điều nhé. Người đã gài bẫy mi vào vụ này hiện đang đi nghe nhạc thính phòng ở rạp hát cùng với người tình của bà ta. Chắc ngươi hiểu rồi nhỉ? Phải, người đã gài ngươi không ai khác chính là vợ ngươi. Makina tỉnh giấc giữa đêm khuya. Đó chỉ là giấc mơ, nhưng là những ký ức luôn ám ảnh trong tâm trí cô bé. Đã phải chịu đựng sự mất mát lớn tới vậy, nên cô bé thực lòng muốn Yuji trở thành papa của mình. Có vẻ như tổ chức của Yuji đã biết cậu làm phản. Thay vì làm theo chỉ định, cậu đã cùng Makina bỏ trốn. Họ biết rõ từng đường đi nước bước của Yuji. Phát hiện 9029, hiện đang theo sát. Địa điểm Ở đặc khu Minato, khu 2 quận Shinbashi. Mục tiêu đang di chuyển từ đền Karasumori về hướng quận Shiodome tiếp giáp Shinjuku. Thế còn Irisu Makina, cô ta có ở với hắn không? Có vẻ như là cậu ta đi một mình. Tóm hắn ngay. Đây không phải lúc ta manh động. Trước tiên chúng ta phải tìm ra chỗ chúng đang ẩn nấp đã. Bắt hắn rồi hỏi cung sau cũng được. Ông quên rồi à? Kẻ chúng ta đang đối đầu chính là 9029. Yuji đã từng bước tiếp cận và đánh gục các tên lính canh gác. Clover 12, mất tín hiệu. Chuyện gì đã xảy ra? Không rõ ạ. Phái quân gần đó đến viện trợ ngay. JD nhớ lại về phản ứng của Yuji trước đó khi cậu nhận được dữ liệu về mục tiêu ám sát lần này. Thế này là thế nào? Khách hàng là ai? Cậu không cần phải biết. Bảo tôi giết người bạn cùng lớp của mình à? Mụ đàn bà ngu ngốc. Cô tự tin thái quá rồi đấy. Muốn nói gì cũng được, nhưng cậu có nhận hay không? Mau trả lời đi. Nếu tôi nói không thì sao? Cậu sẽ bị tạm giữ. Thế thì câu trả lời của tôi là có. Tôi nhận. Sáng suốt lắm. Tôi sẽ liên lạc sau để cho cậu biết thêm chi tiết. Vâng. Số 9029. Xin vào trạng thái chờ lệnh. H9, mất tín hiệu. P6, mất tín hiệu. Các đội viện trợ đều mất liên lạc cả. Thế này là thế nào? Yuji, cậu tính làm thế này đến bao giờ? Quay lại 20 tiếng trước đó là kế hoạch đưa Makina bỏ trốn của Yuji. mình đã bỏ tôm hùm về lại ao rồi. Thế là chuẩn bị xong. Tôi nghĩ là mọi người cũng đã hiểu đại khái được chuyện đang xảy ra rồi. Makina hiện đang cận kề nguy hiểm. Tôi và Makina đã quyết định sẽ tránh đi một thời gian. Mọi người không có vẻ gì ngạc nhiên nhỉ? Mà nè, Yumiko bằng cách nào đó đã giải thích tình hình cho bọn tôi rồi. Nếu có Kazami tham gia thì chuyện gì rồi cũng ổn thôi. Bọn tôi có giúp gì được không? Chỉ cần có tiền trên tay thì không còn gì phải lo. Xin lỗi tôi, chỉ còn 2.000 yên thôi. Đa tạ cô. Cậu sẽ quay lại sớm thôi, phải không? Tôi sẽ cố hết sức. Makina, tôi chỉ có cái này thôi. Cơm hộp đây này. Cảm ơn nhiều nha. 2.000 yên ban nãy không phải cho luôn đâu, chỉ là cho vay thôi đó. Nhớ trả lại đấy. Vậy trả luôn cho rồi nhé. Đúng vậy. Thôi làm ơn cầm luôn đi. Chồi cây táo này Makina sẽ mang theo chứ. Nhưng mà Cứ trồng nó ở nơi mình dừng chân, để cho đến lúc mà nó kết trái thì mọi chuyện cũng đã qua rồi nhỉ? Thế ra nó là chồi cây của hy vọng à? Vâng, một ngày nào đó chúng ta sẽ lại vui cười và cùng ăn táo bên nhau. Makina, mang nó đi. con rõ rồi ạ. Thế thì Irisu Makina lên đường. Mọi người bảo trọng nhé. Sau khi nói lời từ biệt với những người bạn thân thiết tại học viện Mihama, Yuji và Makina lên đường để trốn khỏi tổ chức đang săn đuổi. Thế có ổn không? Vâng, lúc mèo sắp chết thì nó sẽ rời chủ, phải không ạ? Hình tượng đó cũng giống như những gì mà con đang cảm nhận vậy. Con nhóc ồn ào, ngốc nghếch ấy, không biết giờ nó có khỏe không? Con muốn mọi người sẽ nhớ đến mình như vậy. Con sẽ không chết đâu. Papa cũng sẽ không để con chết. Không có gì phải lo. Vâng, cảm ơn Papa. Tuy nhiên, con cũng hơi buồn vì chúng ta không có cơ hội
để nói lời từ biệt với Yumiko. Nhìn lên sân thượng của trường kìa. Ôi Yumiko kìa, cô ấy đang nhìn về hướng này. Đó là cách mà cô ấy từ biệt chúng ta. Sao cô ấy lại phải làm ra vẻ thế nhỉ? Đừng nói thế. Con cũng ra vẻ chút rồi nói lời tạm biệt lại đi. Papa nói phải. Thế thì tạm biệt nhé, người bạn thân. Yuji tới địa điểm như JB đã hẹn. Cô hỏi thăm chút tình hình về cậu và Makina. Makina, chờ papa một chút nhé. Tìm ra nơi để đến chưa? Chưa, mà có thì tôi cũng không nói được. Nếu cậu nghĩ rằng cứ đi vòng vòng là có thể khiến nhà Irisu bỏ cuộc thì cậu đã sai rồi. Tại sao họ lại cứ nhắm vào Makina thế? Irisu Makina đối với họ là một mối lo. Mối lo ư? Đến giờ nhà Irisu có lẽ đã biết là Makina đã hồi phục khỏi chứng câm lặng. Lời đồn về việc Makina hồi phục càng làm những mâu thuẫn nội tại trong nhà họ được đẩy lên cao. Vụ chiếc xe chở em gái cô ấy nổ cũng liên quan đến việc này phải không? Rõ ràng là vụ đó đã khuấy động phong trào cho những người ủng hộ Makina, nhưng vấn đề lại không nằm ở đó. Thế là sao? Cậu đã đọc các dữ liệu mà tôi đưa hồi trước chưa? Rồi, đến cái khúc nói về tiểu sử của Makina. Thế đã đọc những gì được viết ở đoạn sau chưa? Về trí nhớ siêu phàm của Irisu Makina ấy. Đúng là vậy, tôi cũng có nhớ là mình đã từng đọc qua. Với trí nhớ siêu phàm của mình, Makina đã nhớ hết toàn bộ thứ mà cô ấy vô tình đọc được trên bàn tay của cha mình. Những thông tin liên quan đến vụ bê bối nhà Irisu. Thế thì hơi bị khó tin. Đó là sự thật. Đêm qua, Makina đã gọi điện cho mẹ mình, Kiyoka, và đặt điều kiện với bà ta rằng nếu bà không đảm bảo sự an toàn cho em gái tôi sẽ phơi bày toàn bộ quá khứ của bà. Và rồi cô ta đã đọc lại những gì mình nhớ được trong đầu. Để rồi bị bịt miệng ư? Buồn cười thật. Cho dù sự thật có là thế nào đi chăng nữa, một khi mà Makina còn sống, tôi chắc chắn là nó sẽ không được giải quyết. Thế thì tôi sẽ bảo vệ cô ấy. Cậu chắc chắn sẽ mất mạng đấy. Tôi đã sẵn sàng cho việc đó. Đừng do dự, cứ đến và giết tôi đi. Tôi cũng không ngại việc giết chóc đâu. Ánh mắt đáng sợ quá. Có lẽ đây mới đúng là bản chất thật sự của tôi đấy. Cậu là một tên ngốc, y chang như Asako. Tôi biết mà, cô không cần phải nói đâu. Tôi xin lỗi, Julia. Xin lỗi papa, vì bảo vệ con mà papa mới bị như vậy. Trong giấc mơ thường ngày, mình cứ tiếp tục nói chuyện với papa ngày qua ngày. Sao papa lại cười vậy ạ? Papa đã hứa sẽ mua cho mình một con chó nhân dịp sinh nhật. Sao vậy ạ? Chảy máu vậy mà cũng không đau ạ? Thật ư? Papa đang cười, nên chắc là không sao. Papa đã hứa là hai cha con sẽ cùng đi ra biển trong dịp hè, rồi đốt pháo bông cùng nhau. Papa có buồn ngủ không? Chắc đi làm mệt lắm ạ. Bởi vì mình đã nói hết những gì mình có thể nói, nên mình nghĩ là không cần thiết phải nói nữa. Thế nhé, chúc papa ngủ ngon. Một tiếng nữa con sẽ gọi papa dậy, được không ạ? Thế là mình nói thêm một lần nữa, và tin rằng đó sẽ là lần cuối cùng. Papa nói dối. Sau đó, Yuji quyết định hai người sẽ ở lại trọ qua một đêm. Hôm nay con có món papa thích đây, bánh cà ri. Trông ngon đấy. Nói ai ngốc đấy? Mi mới là đồ ngốc đấy. Đập mi tan nát bây giờ, chết tiệt. Thôi nào, đừng đạp tường thế chứ. Nó mỏng lắm. Lỡ mà làm thủng một lỗ nhìn qua phòng kế bên thì kỳ lắm. Thế, nãy giờ papa làm cái gì thế? Chỉ là chút đồ chơi nho nhỏ thôi mà. Makina, mang cái thùng nhựa đằng kia lại đây. Vâng, đây là tiệm giặt ủi Asashi. Xin lỗi, tôi gọi nhầm số. Không còn nghi ngờ gì nữa. Đó là Kazami Yuji. Gọi từ đâu thế? Điện thoại công cộng ở đặc khu Suginami. Cậu ấy tính làm gì vậy? Nếu tôi không nhầm, cậu ta đang thăm dò tốc độ phản ứng của chúng ta. Đành phải nhân cơ hội này làm tới thôi. Đã tìm được nơi ẩn nấp của họ, đã sơ tán toàn bộ nhân viên và khách. Đội tiên phong phát hiện được 2 cơ thể bằng sóng radar. Tôi có linh cảm xấu về việc này. Cứ chờ xem thế nào đã. Không được, chúng ta không thể cứ phong tỏa đường quốc lộ mãi. Bắt đầu xâm nhập. Nè papa, con lạnh. Cố chịu đi. Đi trốn là lúc nào cũng phải kiên nhẫn cả. Alpha đã báo cáo, đã tới trước cửa phòng mục tiêu, phát hiện có hộp cơm trước cửa, đang giám định. Thế còn mục tiêu? Chúng còn trong phòng không? Nguồn nhiệt không di chuyển, bẫy đã bị vô hiệu hóa. Xâm nhập, nhiệt độ bên trong bắt đầu tăng, là hơi ga tràn ngập khắp phòng, có vẻ như là thuốc trừ sâu mua ngoài tiệm. Toàn đội đã đeo mặt nạ ga. Nguồn nhiệt đến từ phản ứng nhiệt tạo bởi hỗn hợp hóa chất ở trong 2 bình chứa. Thuốc trừ sâu à? Chúng chơi ta rồi. Phòng đầy ga ư? Hình như là có một món đồ chơi gì đó được treo trên trần nhà. Bù nhìn đấy, lấy nó đi. Chờ đã, đừng động vào nó.
Có tiếng nổ trong phòng. Các đơn vị thông báo tình hình khẩn cấp, chuẩn bị ngay một đội phản ứng. Bravo, 2 thương vong. Xuất hiện một đám lửa nhỏ. Delta mang vòi tới. Cậu ta thắng rồi. Đã thu được một tang vật. Được rồi, rút. Rabbit đã lấy một chiếc xe và mang theo cả Alice theo. Cái quái gì thế này? Dùng GPS theo sát. Chúng đã đánh cắp một chiếc xe không có trang bị. Nó là xe hậu cần, không có thiết bị định vị, không thể định vị được. Lấy số xe và đưa vào danh sách truy nã ngay lập tức. Cái tên Rabbit dành cho những kẻ nhát gan quả là chính xác. Chúng mình thoát rồi hả papa? Trước mắt cứ để cái xe lại đây đã. Con không quên gì chứ? Dạ. Mà Sao thế? con để quên chồi cây trong phòng trọ rồi. Phải làm sao bây giờ? Đúng là đáng tiếc thật. Nhưng thôi bỏ đi con. Nhưng papa à, đó là chồi cây của hy vọng mà. Chúng mình đã cùng hứa sẽ gặp lại mọi người với sự chứng kiến của chồi cây đó mà. Papa biết chứ. Nhưng mà Makina à, cho dù cái chồi cây có còn nguyên vẹn đi nữa, mà mẹ con mất rồi thì lời hứa cũng đâu giữ được. Mong con hiểu cho. Nhưng mà Đừng lo. Nếu được xem là tang vật, nó sẽ được giữ gìn nguyên vẹn. Một ngày nào đó papa sẽ tìm cách lấy lại nhé. vâng, con hiểu rồi ạ. Tại trụ sở của tổ chức, có vẻ như bằng cách nào đó, một thông điệp đã được gửi tới JB rằng hãy giữ chồi cây cẩn thận và trả nó về chỗ cũ. Có thêm manh mối gì không? Không có gì đặc biệt ạ. Sau chiến dịch, tất cả những gì chúng ta thu được chỉ là một cái chồi cây. Chồi cây ư? Thế nó có gì đặc biệt không? Không ạ, chỉ là một cây táo bình thường. À, còn cả cái này nữa. Là ai gửi vậy ạ? Giáo sư ngầm. Hề, tên siêu tội phạm bị giam giữ ngay trong căn cứ ngầm của chúng ta sao? Không phải đó chỉ là truyền thuyết thôi ạ. Là thật đấy. Trên sân thượng của chúng ta còn có bãi đáp cho URO nữa. Cô lại khoác lác nữa rồi. Xem nào. Gì đây? Hãy trả chồi cây về chỗ của nó. À quên, sau này đừng có bắt ta nhúng tay vào mấy chuyện vớ vẩn nữa. Ôi chà, làm giáo sư giận mất rồi. Giáo sư này rốt cuộc là người như thế nào vậy? Tôi cũng không rõ, nhưng những gì giáo sư này chỉ dẫn căn bản là rất chính xác. Hãy trả chồi cây về chỗ của nó. Ý là sao nhỉ? Thì chẳng phải ý câu đó cũng đã rõ ràng rồi sao? Trở về thời điểm đầu tập, Yuji giờ đang một mình đối chọi với cả tổ chức. Cậu cướp được một khẩu súng từ tên lính gác. Khi quay trở về, Makina đã không còn ở đó. Đoán được cô bé sẽ làm gì, cậu nhanh chóng quay trở lại căn trọ trước đó. Không có luôn. Chắc là họ tịch thu nó thật rồi nhỉ. Kia rồi. Nhưng sao lại là ở đây? Cấm cử động. À, tôi. Irisu Makina phải không? Cứu tôi với. Người cá hồi. Khóa chặt đầu đối thủ. Chắc đủ rồi nhỉ. Đùa à. Mình đã bị bắn. Không xong rồi. Con xin lỗi papa. Con nhóc chết tiệt. Đau quá. Con không muốn chết đâu papa. Không sao đâu. Con người ta khỏe lắm. Như thế không chết được đâu. 9029. Papa. Makina, có đau không con? Con thấy hơi lạnh. Con bị trúng đạn rồi, phải đến bệnh viện ngay thôi. Vâng ạ. Nhưng con ghét bệnh viện lắm. Nhất định họ sẽ lại nhốt con trong đó nhiều năm nữa. Đừng lo, papa hứa sẽ đón con ra. Mau đặt con bé nó xuống. Không đời nào. Đừng hòng tôi giao con bé ra. Vô ích thôi. Con bé không gượng nổi cho tới lúc đến bệnh viện đâu. Mau đặt con bé xuống. Yuji. Được rồi. Cuối cùng Yuji đành phải chịu khuất phục để đảm bảo sự an toàn cho cô bé, vì Makina đã mất nhiều máu và phải tới bệnh viện gấp. Makina, dậy đi con. Là mẹ đây. Ôi giời, chắc sẽ lại nằm viện mấy năm trời nữa rồi. Ở đây 3 năm là mất quyền thừa kế đấy. Harudera này, nội tạng của con bé không bị thương tổn gì chứ? Chắc là cô cũng biết rằng chị nó, Sarina, hiện đang ở trong tình trạng nguy kịch phải không? Con bé cần được ghép nội tạng ngay lập tức. Cô định nói gì? Dường như mẹ của Makina, cô ta vốn đã có ý định xấu xa từ lâu, và giờ cô ta nhen nhóm ý định sẽ lấy nội tạng của Makina thay thế cho em gái cô nếu như Makina rơi vào cơn nguy kịch. Yuji khi ấy có lẽ cũng đã đánh đổi rằng cậu không thể nhúng tay vào vụ này được nữa, đổi lại để Makina được vào bệnh viện và chồi cây cũng được nguyên vẹn bên cạnh cô bé. Nhưng đó thực sự không chỉ là ý định của cậu. Yuji đã âm thầm thực hiện tiếp kế hoạch của riêng mình. Thưa Chủ tịch, liệu tình trạng an ninh nghiêm ngặt này còn phải tiếp diễn bao lâu nữa ạ? Biết làm sao khác được. Tôi cũng không muốn chuyện này được đẩy đi xa thêm nữa. Này, đi đâu đấy? À,
Tôi có món hàng chuyển phát cho ngài chủ tịch, và khi gặp cô tiếp tân, cô ta bảo tôi lên giao lẹ rồi về. Bên trong chứa cái gì? Tôi cũng chẳng biết nữa. Để tôi giám định đã. Đừng hòng lên tiếng. Khoan đã nào. Làm ơn hãy nghe tôi nói. Xin anh đấy. Yuji đã một mình đối đầu với tổ chức và tới tận nơi để xử người mẹ ác độc kia. Bà ta hẳn đã là người chủ mưu sau tất cả, từ vụ việc của bố Makina tới việc muốn thủ tiêu cô bé để giành quyền thừa kế. Người lạ mặt đã ám sát chủ tịch tập đoàn Iris Global, Irisu, đã tự sát bằng súng ngay tại hiện trường trước khi bị cảnh sát bắt. Tuy rằng sau đó đã được chuyển ngay đến bệnh viện, nhưng người này đã không qua khỏi. Toàn bộ chuyện này là thế nào vậy? Xác minh với những gì Makina khai, chúng ta đã có được cuốn sổ cái bí mật nhà Irisu. Vụ tham nhũng là có thật. Tổ chức chúng ta sở hữu một danh sách đen đầy quyền lực, khiến chúng ta dễ dàng thỏa thuận về điều kiện an toàn giữa đôi bên. Vậy là chúng ta kết thúc vụ này trên thế thượng phong. Chịu thôi, chuyện đó khó nói lắm. Xin mời đi cho. Tôi lại chịu ơn cô rồi. Thiệt tình là vậy mà. Giữa mèo Cheshire và chủ nó luôn tồn tại một mối ràng buộc gắn kết. Về chuyện đó thì cứ gửi thiệp Giáng sinh dưới tên tôi nhé. Sở thích lạ nhỉ. Papa, Vậy là mọi chuyện về 9029 xem như không còn vấn đề gì nữa ạ? Với khách hàng của chúng ta, nhà Irisu, thì đó cũng là lẽ bình thường thôi. Một mình chống lại cả tổ chức mà vẫn thoát được. Con số 9029 đúng là đã đi vào huyền thoại nhỉ? Makina và Yuji cuối cùng vẫn bình an trở về sau hành trình trốn chạy và đòi lại công bằng cho cô gái bé nhỏ ấy. Makina, Yuji, Hề, chỉ mới có mấy ngày thôi mà. Amane, Sakchin, Chiru, Yumi, Irisu Makina, một cách ngượng ngùng, đã quay trở về rồi đây. chào mừng cô trở về. Kazami vẫn lành lặn, thật là đáng mừng. Làm mọi người phải lo rồi. Này hai người kia, trả 2.000 yên lại đây đi chứ. Đừng có bơ tôi thế. Tập 8 của Grisaya no Kajitsu đã có một cái kết thật viên mãn. Makina lẫn Yuji đã trở về bình an và đoàn tụ với các thành viên học viện Miyama. Câu chuyện sâu sắc về gia đình, về cách những vết thương cũ chi phối ta ở hiện tại, và cả về sức mạnh của tình đoàn kết khi chúng ta lựa chọn ở bên nhau. Thêm một thành viên nữa tại học viện Miyama đã được chữa lành nhờ sự hiện diện của Yuji, cậu học sinh bình thường nhưng không tầm thường. Bạn nghĩ sao về Makina và Yuji trong tập này? Khoảnh khắc nào khiến bạn xúc động nhất? Hãy bình luận bên dưới chia sẻ với mình nhé. Nếu bạn thấy video này chạm đến góc nào đó trong tim mình, đừng quên like, đăng ký và bấm chuông thông báo để cùng mình chiêm nghiệm tập tiếp theo nha. Cảm ơn bạn đã theo dõi tới phút cuối. Xin chào và hẹn gặp lại.